Xe hỏng phải ngủ nhờ nhà em họ một đêm mà nó làm tôi thần hồn nát hết cả thần tính luôn. Anh ơi, anh ngủ chưa? Anh sắp ngủ được rồi. Bây giờ anh không ngủ thì mai không dậy được đâu. Không phải chứ em không hiểu tôi nói gì à? Nếu anh không ngủ thì mai buồn ngủ lắm. Mày đi lại đây. Mày ngủ phòng này. Anh ngủ sofa. Trên giường em không có gì hết, làm sao em có thể ngủ như thế được chứ? Thế thì sao? Anh ngủ sofa cũng có cái gì đâu. Nhà em thích ngủ đâu chẳng được. Anh ngủ trên sofa có thấy thoải mái không vậy? Rất thoải mái. Còn vấn đề gì không? Vậy thì anh có thể. Đến. Béo thể nào nhé. Không phải sửa xe thì thà ngủ trên xe còn hơn. Về nhà cũng phải mua một bộ sofa mới được. Anh ơi, ngủ chưa? Anh ơi, trong phòng em có con chuột to lắm. Em sợ quá không ngủ được. Anh giúp em được không?